Hỏi bệnh đại cương phần 2. Đối với bệnh nhân than là bị đau đầu thì chúng ta cần phải hỏi những gì? Can you tell me more about your headache? Do you have any dizziness? Do you have any change in vision? Do you have any problem with hearing? Do you hear any ringing in your ears? Do you have any numbness or tingling on your face? Do you notice any weakness on one side of your body? Hỏi bệnh nhân đau họng. Bệnh nhân có vấn đề về họng thì cần phải hỏi những gì? Can you tell me more about your sore throat? Do you have any problem with swallowing? Do you find it's more difficult to swallow solid or liquid? Have you noticed any changes with your voice? Hỏi bệnh nhân chóng mặt. Bệnh nhân than chóng mặt thì phải hỏi thế nào? Can you describe to me how you feel? Do you feel that the room is spinning? Or do you feel lightheaded as if you are going to pass out? Hỏi bệnh sừ tai. Bệnh nhân than vấn đề về tai thì phải hỏi những gì? Have you noticed any changes in your hearing? Have you noticed ringing in your ear? Have you noticed any pain in your ear? Have you seen any liquid or discharge coming out of your ear? Bệnh nhân tức ngực. Bệnh nhân bị tức ngực thì cần phải hỏi những gì? Can you tell me more about your chest pain? Where does it hurt? How does it feel like? Does it feel like a sharp pain, a stabbing pain, or like a pressure? Have you felt like an elephant sitting on your chest? Bệnh nhân dị ứng. Đối với bệnh nhân bị dị ứng thì chúng ta cần phải hỏi những gì? Can you tell me more about your allergies? Do you have any sneezing, itchy nose, itchy eyes, itchy throat? Do you have any rash or lesion on your skin? Do you have any history of allergies to anything that you know of? Do you have any allergy to any food, any medication or any substance? Hỏi bệnh đường tiểu. Nếu bệnh nhân bị những vấn đề về đường tiểu thì chúng ta cần phải hỏi những gì? Does it hurt when you pee? Have you noticed any blood in your urine? Do you have any flank pain? Do you have any fever or chills? Do you have any history of urine infection? Hỏi bệnh đau bụng. Cùng học một số mẫu câu về chủ đề đau bụng. Can you tell me more about your abdominal pain? Where does it hurt? What does it feel like? Is it a cramping pain, a sharp pain, or a dull pain? How is your appetite? Have you noticed any changes in your appetite? Hỏi bệnh hệ tiêu hóa. Cùng học cách hỏi bệnh nhân các triệu chứng về chủ đề tiêu hóa. Have you noticed that you want to throw up or vomit? Have you felt nauseated? Have you noticed any changes in your bowel movement? Have you had diarrhea or constipation? Hỏi bệnh COVID-19. Đối với bệnh nhân nghi là bị COVID-19 thì chúng ta cần phải hỏi những gì? Have you been exposed to anyone who got tested positive for COVID-19 in the past 2 weeks? Have you been tested for COVID-19? Do you have any symptoms of chest pain or shortness of breath? Do you have any symptoms of cough or sore throat? Do you have any symptoms of runny nose or nasal congestion? Do you have any symptoms of fevers or chills? Do you have any symptoms of loss of smell or taste? Tên các loại vaccine. 6 loại COVID-19 vaccine đang có tại Việt Nam. Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca, Sinopharm, Sputnik. Bạn chích vaccine loại nào? Hỏi triệu chứng bệnh nhân đái tháo đường bằng tiếng Anh như thế nào? Have you noticed feeling more thirsty than usual? Have you noticed that you have been running to the bathroom more often than usual? Hỏi cân nặng bệnh nhân sao cho khéo? Have you noticed any changes in your weight? How do you feel about your current weight? Is the weight gain intentional? Is the weight loss intentional? Bệnh nhân bị tai nạn xe hơi. Nếu bệnh nhân bị tai nạn xe hơi thì chúng ta cần phải hỏi những gì? Can you tell me more about your accident? Were you the driver or were you the passenger? How fast were you going? How were you hit? From the front? From the back? Or from the side? Were you wearing a seatbelt? Did you hit your head? Did you pass out or lose consciousness? Did the airbag deploy? Bệnh nhân bị vấn đề mũi và xoang. Bệnh nhân than vấn đề về mũi và xoang thì cần phải hỏi những gì? Have you noticed itching in your nose? What about decrease in smelling? What about pain around your nose? Have you been having runny nose?